Nhớ xem đến cuối nhé, vì khủng long đầu người này chưa là gì đâu, thứ tồn tại thật còn đáng sợ hơn. Nếu ngư dân hoảng loạn và đưa cho nó một cái thùng bình thường, cái kết gần như đã được định sẵn. Umiru sẽ dùng chiếc thùng đó múc nước biển rồi đổ thẳng vào khoang thuyền, nước tràn vào không ngừng. Gần đây, trên mạng xã hội lan truyền hàng loạt hình ảnh và video về một sinh vật được gọi là khủng long đầu người, khiến không ít người hoang mang. Sinh vật trong bức ảnh hiện ra như một sai lệch của tự nhiên, thứ gì đó trông quen thuộc nhưng lại hoàn toàn không đúng. Từ xa, nó mang hình dáng của một loài khủng long cổ dài, thân hình đồ sộ, lưng cong, da trơn nhợt nhạt như thịt sống dưới ánh sáng mờ ảo. Cơ thể nó vươn lên khỏi mặt nước, nặng nề và im lặng, gợi cảm giác của một sinh vật khổng lồ vừa trỗi dậy từ quá khứ xa xăm. Nhưng khi ánh nhìn dừng lại ở phần cổ và đầu, mọi cảm giác quen thuộc lập tức tan biến. Trên chiếc cổ dài bất thường ấy không phải là đầu bò sát, mà là một khuôn mặt giống con người, trán cao, gò má rõ, miệng mím lại thành một nụ cười khó hiểu. Biểu cảm ấy không dữ tợn, không gầm gừ, mà bình thản đến lạnh sống lưng, như thể sinh vật này ý thức được sự tồn tại của người đang nhìn nó. Sự kết hợp giữa thân xác khủng long và khuôn mặt người tạo ra một cảm giác kỳ quái khó diễn tả. Chính điều đó khiến hình ảnh này trở nên ám ảnh. Và đương nhiên, đó là một sản phẩm của tưởng tượng được nhân bản bằng Internet. Giờ thì like, đăng ký kênh và xem đến phút cuối cùng, vì tôi sẽ đưa bạn khám phá 10 sinh vật được ghi nhận bởi nhân chứng thật nhưng chưa bao giờ được khoa học chính thức thừa nhận. Đây là 10 thực thể kỳ bí, không phải câu chuyện hù dọa trẻ con, từng được con người nhìn thấy, nghe thấy, ghi chép lại. 1. Linren, quái vật cao 30m hình dạng giống người ở Nam Cực. Đó là một trong câu chuyện huyền bí xảy ra tại Nam Cực cho đến nay, vẫn còn gây tranh cãi. Những năm 1990, một tàu đánh cá của Nhật Bản đang di chuyển qua vùng biển Nam Cực, trời tối, nước biển đen như mực. Và rồi, một thủy thủ hét lên, có thứ gì đó đang trồi lên. Từ dưới mặt nước, một khối trắng khổng lồ nổi lên, dài hàng chục mét. Ban đầu họ nghĩ đó là tàu ngầm, nhưng không, khi con tàu tiến lại gần, họ nhìn thấy rõ hai cánh tay dài, phần đầu tròn, có hốc mắt, một cái miệng giống con người, không vảy, không vây, chỉ là một hình người khổng lồ màu trắng. Không ai nói được lời nào. Con tàu lập tức đổi hướng và sinh vật đấy tìm trở lại bóng tối. Sau đó, những lời kể tương tự xuất hiện ngày càng nhiều, từ thủy thủ, từ ngư dân, từ những người từng làm việc trong các đoàn nghiên cứu cá voi Nhật Bản. Họ gọi nó bằng một cái tên đáng sợ, Hinchan, nghĩa là con người. Theo mô tả, cao 20 đến 30 mét, da trắng như băng, có tay, chân, đầu, mắt, di chuyển rất nhanh dưới nước, chỉ xuất hiện ở vùng biển Nam Cực. Một nhân chứng khác kể lại, tôi tưởng đó là tảng băng trôi, nhưng tảng băng đó quay đầu nhìn tôi. Những bức ảnh mờ ảo bắt đầu lan truyền trên Internet, những video quay vội trong đêm tối, những hình thù trắng mờ dưới làn nước đen. Giả thuyết khoa học cho rằng có thể là cá voi bạch tạng hoặc cá đuối khổng lồ bị nhầm lẫn, hoặc là các hiện tượng tự nhiên khác được phóng đại. Tuy nhiên, khoa học đang đánh giá Ningen vào dạng thần thoại thời hiện đại. Các thông tin về quái vật này chủ yếu xuất hiện trong các forum trên mạng, nơi mọi người thỏa sức chia sẻ những câu chuyện chưa cần đến sự kiểm chứng. 2. Umiru. Umiru trong tiếng Nhật có nghĩa là nhà sư biển. Không phải vì nó hiền lành, mà vì cái đầu tròn, nhẵn, đen kịt của nó giống hệt một nhà sư cạo trọc. Nhưng đừng để cái tên đánh lừa bạn. Umiru không tụng kinh, nó nhấn chìm tàu thuyền. Theo những lời kể cổ xưa, Umiru xuất hiện như một bóng người khổng lồ trồi lên từ đáy biển sâu. Cơ thể đen như mực, cái đầu to lớn nhô khỏi mặt nước, cao hơn cả cột buồm. Đôi mắt tròn trắng dã, không đồng tử, nhìn chằm chằm vào con thuyền trước mặt. Khi Umiru xuất hiện, biển đột ngột yên lặng một cách đáng sợ. Sóng biến mất, gió tắt hẳn, mặt biển phẳng lặng như một tấm gương chết chóc. Trong nhiều ghi chép thời Edo, có một câu chuyện được kể đi kể lại. Một con thuyền đánh cá nhỏ lênh đênh giữa đêm không trăng. Đột nhiên, trước mũi thuyền, một cái đầu đen khổng lồ trồi lên từ mặt nước. Umiru không tấn công ngay, nó đứng đó, nhìn chằm chằm vào những con người đang run rẩy trên bong thuyền. Rồi nó cất tiếng nói, một giọng trầm, nặng vang lên như từ đáy đại dương: cho tặng một cái thùng. Nếu ngư dân hoảng loạn và đưa cho nó một cái thùng bình thường, cái kết gần như đã được định sẵn. Umiru sẽ dùng chiếc thùng đó múc nước biển rồi đổ thẳng vào khoang thuyền, nước tràn vào không ngừng, cho đến khi con thuyền chìm hẳn xuống đáy biển. Không ai sống sót, nhưng những người hiếm hoi sống sót đã truyền lại một bí mật. Nếu Umiru đòi thùng, hãy đưa cho nó một cái thùng không có đáy, nước sẽ không thể đầy. Umiru sẽ bối rối, và trong khoảnh khắc ngắn ngủi đó, con thuyền có thể quay đầu bỏ chạy trước khi đại dương lấy lại sự hung dữ vốn có của nó. Có một giả thuyết còn đáng sợ hơn. Umiru không phải sinh vật, nó là oan hồn, linh hồn của những nhà sư chết đuối, những thủy thủ bị biển nuốt chửng, những con người kết thúc không mồ không mạng. Oán hận của họ tích tụ dưới đáy biển sâu, ngưng tụ thành một thực thể khổng lồ mang tên Umiru. Không giống Kraken dùng xúc tu xé nát tàu thuyền, không giống Leviathan hủy diệt bằng sức mạnh, Umiru giết bằng sự tuyệt vọng. Nó không cần đuổi theo, không cần chiến đấu, chỉ cần đứng đó và nhìn con người tự chìm xuống.
Khoa học hiện đại cho rằng Umibru có thể chỉ là ảo giác sinh ra từ bóng tối, căng thẳng và hiện tượng biển lặng bất thường. Nhưng không ai giải thích được vì sao nhiều con tàu biến mất hoàn toàn trong những đêm biển yên lặng đến rợn người. The Ahun được mô tả là một sinh vật giống dơi, nhưng kích thước vượt xa mọi loài dơi từng được biết đến. Sải cánh của nó có thể dài hơn 3 mét, thân hình to lớn, cánh rộng và dày, nhưng khi bay lại gần như không tạo ra tiếng gió. Đầu to, đôi mắt đen sâu, không phản chiếu ánh sáng như chim hay thú săn mồi thông thường. Người bản địa kể rằng khi bóng đêm buông xuống hoàn toàn, nếu bạn nghe thấy một âm thanh trầm kéo dài vang vọng giữa rừng Ahun, thì đó không phải gió, không phải chim đêm và càng không phải ảo giác. Đó là lúc Ahun xuất hiện. Điều đáng sợ là Ahun không bay cao, nó bay rất thấp, có lúc chỉ ngang ngọn cây, có lúc chỉ cách đầu người vài mét. Nhân chứng nói rằng họ không hề bị tấn công. Ahun không lao xuống, không gào thét dữ dội, nó chỉ lượn vòng chậm rãi như thể đang quan sát. Và cảm giác đó mới là thứ khiến người ta lạnh sống lưng. Không phải cảm giác bị săn mồi, mà là cảm giác bị theo dõi. Tiếng kêu của Ahun không giống bất kỳ loài động vật biết bay nào, không phải siêu âm như dơi, không phải tiếng cú mèo. Âm thanh trầm, kéo dài, vang vọng và đặc biệt là không thể xác định được hướng phát ra. Người nghe có cảm giác như tiếng đó đến từ khắp khu rừng cùng một lúc. Nhiều người nói rằng Ahun không kêu để gọi đồng loại, nó kêu để báo cho khu rừng biết rằng nó đang ở đó. Đầu thế kỷ 20, nhà thám hiểm và điều học người châu Âu Ernest Barter tiến sâu vào rừng Java để nghiên cứu các loài chim và dơi. Ban đầu, ông cho rằng những câu chuyện về Ahun chỉ là sự phóng đại của người bản địa, nhưng rồi chính ông cũng nghe thấy âm thanh đấy. Barter ghi chép rằng tiếng kêu quá lớn so với bất kỳ loài dơi nào, âm sắc không giống chim. Và điều khiến ông bối rối nhất là những mô tả của người dân địa phương gần như trùng khớp hoàn toàn dù họ không hề bàn bạc với nhau. Ernest Barter cũng không phủ nhận sự tồn tại của nó. Nhiều thợ săn kể lại rằng khi họ chiếu đuốc lên bầu trời, Ahun không hề hoảng loạn. Ánh sáng không khiến nó chói mắt, nó chỉ đổi hướng bay, như thể đã ghi nhớ xong mọi thứ cần ghi nhớ. Rừng Java rậm rạp, ẩm ướt, đầy hang đá và vách núi. Nếu Ahun tồn tại, đây là nơi hoàn hảo để nó ẩn mình. Một sinh vật hoạt động ban đêm, bay thấp, không để lại xác, không làm tổ lộ thiên, gần như không để lại dấu vết. Một số giả thuyết cho rằng Ahun có thể là một loài dơi khổng lồ chưa được phân loại, nhưng cũng có người đặt câu hỏi đáng sợ hơn. Nếu Ahun không phải dơi, tại sao hình dạng của nó lại gần giống dơi đến như vậy, giống như một nhánh tiến hóa khác, hoặc một loài sót lại từ thời rất xa? 4. Luska. Luska được mô tả như một sinh vật biển khổng lồ, mang hình dáng giống bạch tuộc hoặc mực khổng lồ, với những xúc tu dài và dày, có thể vươn ra từ bóng tối để kéo con mồi xuống vực sâu. Người dân địa phương tin rằng nếu ai đó biến mất gần những blue hole ở Bahamas, thì rất có thể Luska đã chọn họ. Blue hole là những hố sụt khổng lồ dưới đáy biển. Trong suốt nhiều thập kỷ, đã có không ít thợ lặn và ngư dân biến mất xung quanh những khu vực này mà không để lại dấu vết rõ ràng. Một số thợ lặn chuyên nghiệp từng báo cáo rằng họ cảm nhận được những dòng nước xoáy bất thường, lực kéo mạnh từ phía dưới, như thể có thứ gì đó đang cố gắng lôi họ xuống. Người dân Bahamas thì nói thẳng, đó là nơi Luska sinh sống. Nhiều ngư dân kể lại rằng khi họ thả lưới hoặc câu cá gần Blue Hole, mặt nước bỗng nhiên xoáy mạnh, dây thừng bị kéo căng đến mức phát ra âm thanh rợn người, rồi đứt phượt trong tích tắc. Khi kéo những phần còn lại của lưới lên, họ phát hiện các dấu rác hút khổng lồ in hẳn trên dây, lớn hơn rất nhiều so với bất kỳ loài bạch tuộc nào từng được biết đến. Trong thế kỷ 19 và 20, nhiều báo cáo ghi nhận những chiếc thuyền nhỏ biến mất hoàn toàn gần vùng biển này, không mảnh vỡ, không tín hiệu cầu cứu. Chính sự im lặng đó mới là điều khiến Luska trở nên ám ảnh. 5. Quái vật hồ Loch Ness. Hàng chục triệu năm sau khi Thalassomedon biến mất khỏi đại dương, loài người bắt đầu kể về một sinh vật khác với hình dáng kỳ lạ tương tự, cổ dài, đầu nhỏ, thân đồ sộ, lướt đi trong nước lạnh. Họ gọi nó là Nessie, quái vật hồ Loch Ness. Câu chuyện bắt đầu vào năm 1933, khi một cặp vợ chồng người Scotland khẳng định đã thấy một con vật khổng lồ trồi lên giữa hồ. Và chỉ một năm sau, tấm ảnh đen trắng mờ ảo, thứ mà cả thế giới gọi là The Sugeness Photograph ra đời. Một cái cổ cong, một cái đầu nhỏ, lặng lẽ trên mặt nước tĩnh lặng, trông giống hệt Thalassomedon. Dù sau này người ta nói đó là trò lừa, nhưng hàng trăm người vẫn khẳng định họ từng thấy nó vào ban đêm hoặc lúc sương mù che phủ mặt hồ. Các nhà khoa học đem sonar, radar, camera nhiệt đến, và rồi thỉnh thoảng họ lại thu được những tín hiệu không thể giải thích. Một vật thể dài hơn 10 mét di chuyển chậm rãi rồi biến mất khỏi bản đồ quét chỉ trong vài giây. Có người bảo đó là cá tầm, có người bảo chỉ là khúc gỗ trôi, nhưng những người từng sống quanh hồ thì nói khác. Nó thở, nó bơi và đôi khi nó nhìn lại chúng ta. Điều kỳ lạ là hình dáng được mô tả trong hầu hết các bản tường trình đều trùng khớp với một sinh vật đã tuyệt chủng từ hàng chục triệu năm trước. Thân hình thon dài, 4 chi bơi như mái chèo, cổ thon dài, đầu nhỏ, từng đặc điểm một y hệt Thalassomedon.
Có thể nào trong một nhánh tiến hóa lạc lõng, một vài cá thể Thalassomedon đã sống sót qua kỷ diệt vong và bị cô lập trong những hồ sâu như Loch Ness? Hay chỉ là tiềm thức của nhân loại, nỗi sợ nguyên thủy về cái gì đó dưới nước đang khiến chúng ta thấy lại một bóng hình của quá khứ? Bên cạnh đó cũng có không ít những cái tên bí ẩn khác ở các hồ nước lớn. 6. Ogopogo, bóng dài dưới hồ Okanagan. Từ thế kỷ 19, người dân Canada liên tục thấy một thân dài uốn lượn dưới mặt hồ. Radar từng ghi nhận vật thể lớn chuyển động. Thổ dân tin Ogopogo là thần linh, cần hiến tế để đi qua an toàn. 7. Quái vật hồ Champlain được ghi nhận từ năm 1609. Cổ dài, thân lớn, trồi lên rồi biến mất. Điều đáng ngờ, nhiều nhân chứng mô tả gần như giống hệt nhau, dù cách nhau hàng trăm năm. 8. Kraken. Trong hàng trăm năm, nhân loại run sợ trước một cái tên đến từ thần thoại Bắc Âu, Kraken, quái vật biển có thể nhấn chìm cả hạm đội chỉ bằng những xúc tu khổng lồ. Những ghi chép sớm nhất Kraken xuất hiện từ thế kỷ 12 trong các biên niên sử và truyền thuyết của ngư dân Viking. Thế kỷ 12, những ghi chép đầu tiên bắt đầu xuất hiện. Các thủy thủ kể về một sinh vật lớn hơn bất kỳ con cá voi nào sống giữa Na Uy và Greenland. Thế kỷ 13 đến 15, Kraken được mô tả rõ hơn, thân hình giống mực hoặc là bạch tuộc, có hàng chục xúc tu, khi nổi lên sẽ gây biển động và xoáy nước khổng lồ. Năm 1752, học giả Eric Pontoppidan mô tả Kraken trong sách như một sinh vật khổng lồ khi trồi lên mặt nước, trông như một hòn đảo nổi. Điều đáng sợ là các mô tả này đến từ nhiều thủy thủ khác nhau ở những thời điểm khác nhau, nhưng lại giống nhau một cách kỳ lạ. Kraken không xuất hiện cùng tiếng gầm, nó đến cùng sự im lặng bất thường. Những con sóng đang vỗ, bỗng đứng yên, gió ngừng thổi, la bàn quay loạn rồi chết lịm, mặt biển phẳng lặng như gương. Một dấu hiệu mà thủy thủ xưa gọi là biển đang nín thở. Và khi con tàu tiến vào trung tâm của sự tĩnh lặng đó, mặt nước bắt đầu nhúc nhích. Không phải sóng, mà là mặt lưng của một sinh vật khổng lồ. Nó to đến mức bị nhầm là đảo. Hình dạng không thuộc về thế giới này. Kraken không có một hình dạng duy nhất, và chính điều đó khiến nó đáng sợ hơn. Có bản chép rằng nó giống mực khổng lồ, thân tròn đen xì như vực thẳm. Có truyền thuyết nói nó giống bạch tuộc với những xúc tu dài hàng chục mét, phủ đầy rác hút to bằng cái khiên. Lại có lời kể mô tả Kraken như một con cua cổ đại, lớp vỏ sần sùi như đá núi, mọc rêu biển. Nhưng tất cả đều thống nhất một điều: xúc tu của Kraken có thể quấn trọn cả một con tàu. Những xúc tu đó không tấn công vội, chúng bò lên mạn tàu chậm rãi, như thể đang thăm dò nỗi sợ. Gỗ kêu răng rắc, cột buồm gãy, thủy thủ bị kéo xuống biển, không tiếng hét, không xác trôi. Kẻ săn mồi từ bóng tối. Kraken không săn mồi như một con thú, nó kéo nạn nhân xuống để xóa sổ chúng khỏi thế giới. Nó ẩn mình dưới đáy biển sâu, nơi ánh sáng không chạm tới. Nó chiến đấu trong bóng tối tuyệt đối, nơi con người hoàn toàn mù lòa. Nó tạo xoáy nước bằng cách khi cơ thể khổng lồ của nó chìm xuống, hàng triệu tấn nước bị kéo theo hình thành những vòng xoáy chết chóc. Nhiều con tàu không hề thấy xúc tu, chỉ thấy biển mở miệng. Trong dân gian Bắc Âu có câu: nếu biển hút tàu mà không có bão, Kraken đã ăn. Nhiều câu chuyện kể rằng không phải Kraken đánh chìm tàu, mà chính đại dương quanh nó đã nuốt chửng con tàu. Những câu chuyện rợn người trong lịch sử. Truyền thuyết Na Uy, một tàu đánh cá biến mất sau khi gặp vùng biển lặng bất thường. Sáng hôm sau, chỉ còn mảnh gỗ vụn, lưới bị xé toạc và những dấu rác hút khổng lồ in trên thân tàu trôi giạt. Câu chuyện đảo sống. Vào thế kỷ 13, tại vùng biển lạnh Na Uy, có một câu chuyện được truyền tai qua nhiều thế hệ ngư dân về một hòn đảo không có trên bản đồ. Những con tàu đánh cá nhỏ thường nhìn thấy nó sau nhiều ngày lênh đênh, một khối đất khổng lồ đen sậm nhô lên giữa sương mù. Họ cập vào đảo để nghỉ ngơi, sửa lưới, thậm chí đốt lửa nấu ăn. Nhưng rồi mặt đất bắt đầu chuyển động, những khe nứt mở ra như miệng hang, nước biển xung quanh xoáy tròn dữ dội, và từ dưới hòn đảo ấy, những xúc tu khổng lồ trồi lên quấn lấy thân tàu. Ngư dân kể rằng hòn đảo ấy đang thở. Không một ai trên con tàu đó quay về, chỉ có những mảnh gỗ trôi giạt và lời thề của những người sống sót sau này. Đó không phải là đảo, đó là Kraken đang ngủ. Năm 1700, giám mục Eric Pontoppidan viết trong Natural History of Norway rằng Kraken lớn đến mức việc nó nổi lên có thể bị nhầm là sự hình thành của đảo mới. Nhiều bản đồ cổ còn vẽ Kraken như một thực thể địa lý, cảnh báo tàu thuyền tránh xa. Đáng sợ hơn là những con tàu mất tích không mảnh vỡ, không tín hiệu cầu cứu, chỉ để lại mặt biển phẳng lặng như chưa từng có gì tồn tại. Vậy khoa học nói gì? Nhiều nhà khoa học cho rằng Kraken không hoàn toàn là tưởng tượng. Nó có thể dựa trên sinh vật có thật như mực khổng lồ Archaeopteryx duex, sinh vật có thật, dài 13 đến 20 mét, sống ở độ sâu lớn, hiếm khi được nhìn thấy, có rác hút lớn, lực xiết mạnh. Hay bạch tuộc khổng lồ, sống ở vùng biển lạnh, trí thông minh cao, có khả năng ẩn mình hoàn hảo. Nhưng Kraken không phải là kẻ duy nhất được đại dương che chở. 9. Yêu quái Dover. Đêm ngày 21 tháng 4 năm 1977, tại thị trấn Dover, bang Massachusetts, Hoa Kỳ, một nơi yên tĩnh, nhỏ bé, đã xảy ra một sự việc mà cho đến nay vẫn chưa có lời giải thích. Trong vòng chưa đầy 48 giờ, một thực thể kỳ lạ đã được nhìn thấy 3 lần bởi 3 nhân chứng khác nhau, không quen biết nhau, nhưng mô tả gần như trùng khớp tuyệt đối. Người ta gọi nó là The Dover Demon.
Khoảng 10 giờ 30 phút tối, ba thiếu niên đang lái xe trên Farm Street, con đường tối nhất thị trấn. Khi ánh đèn pha quét qua một bức tường đá cũ ven đường, họ thấy một thứ gì đó đang ngồi trên đó. Ban đầu, họ nghĩ đó chỉ là một con chó, nhưng khi đến gần hơn, họ nhận ra mình đã nhầm. Thứ đó không có lông, không có mõm, không có tai. Theo lời kể của Bill Bartlett, 17 tuổi, thứ sinh vật ấy nhỏ và gầy, cao khoảng 1 mét, da màu đào nhợt nhạt giống da người nhưng hoàn toàn trơn láng. Đầu của nó to bất thường, chiếm gần 1/3 cơ thể. Đôi mắt rất lớn, phát sáng màu cam trong bóng tối, gần như không thấy con người. Tay và chân dài, mảnh giống như chân nhện. Nhưng điều khiến Bill ám ảnh nhất không phải hình dạng mà là cách nó nhìn cậu. Nó không chớp mắt, không cử động, chỉ lặng lẽ quan sát, như thể đang nghiên cứu. Sau vài giây, nó trượt khỏi bức tường đá và biến mất vào bóng tối, không một tiếng động, không để lại dấu vết. 2 tiếng sau, cách địa điểm đó chưa đầy 3 km, một thiếu niên khác tên John Baxter đang đi bộ về nhà thì nghe thấy tiếng sột soạt phát ra từ khu rừng bên đường. Khi quay đầu lại, cậu nhìn thấy thứ đó. Lần này, nó không đứng yên, nó đang di chuyển về phía cậu. John hoảng sợ bỏ chạy, trốn vào nhà một người bạn gần đó. Khi nhìn ra ngoài cửa sổ, cậu thấy sinh vật ấy đứng giữa 2 thân cây, bất động. Nó không đuổi theo, nhưng John biết chắc một điều, nó vẫn đang ở đó, vẫn đang nhìn. Như thể nó không cần săn đuổi, chỉ cần được nhìn thấy là đủ. Sáng hôm sau, một thiếu nữ tên Abby Braham cũng báo cáo đã nhìn thấy một sinh vật có hình dạng tương tự, đầu to, mắt kem, thân hình gầy gò, chuyển động kỳ lạ. 3 nhân chứng khác nhau, 3 thời điểm khác nhau, nhưng mô tả gần như trùng khớp đến đáng sợ. Cảnh sát tiến hành điều tra nhưng không tìm thấy bất kỳ bằng chứng vật lý nào, không dấu chân, không lông, không máu, không phân, không một dấu hiệu cho thấy đó là một loài động vật từng tồn tại. Và rồi, sau 48 giờ, The Dover Demon biến mất, không ai nhìn thấy nó thêm một lần nào nữa. Có người cho rằng đó là sinh vật ngoài hành tinh bởi hình dáng của nó rất giống với mô tả kinh điển về Grey Island, đầu lớn, mắt to, thân hình mảnh khảnh, và Dover lại nằm không xa những khu vực quân sự cũ. Cho đến ngày nay, không ai có thể chứng minh The Dover Demon là gì, nhưng cũng không ai có thể chứng minh rằng nó chưa từng tồn tại. 10. The Bloop. Vì sao có The Bloop? Âm thanh khổng lồ không nguồn gốc. Mùa hè năm 1997, Cơ quan Quản lý Khí quyển và Đại dương Hoa Kỳ ghi nhận một âm thanh cực kỳ lạ giữa Thái Bình Dương. Nó trầm, kéo dài và mạnh đến mức được ghi nhận cách xa hơn 5.000 km. Người ta đặt tên nó là The Bloop, nghĩa là tiếng bong bóng khổng lồ. Theo dữ liệu ban đầu, tần số âm thanh này giống tiếng sinh vật sống nhưng lớn hơn bất kỳ loài nào từng được biết đến. Âm thanh đó gợi ra giả thuyết có thể dưới lòng biển Nam Cực tồn tại một sinh vật khổng lồ lớn hơn cả cá voi xanh, loài động vật to nhất hành tinh hiện nay. Một số nhà khoa học cho rằng đó chỉ là băng tan vỡ. Cụ thể, các nhà khoa học đã so sánh âm thanh bloop với âm thanh từ tảng băng Troy 53 khi nó tan rã vào năm 2008 và nhận thấy các đặc điểm âm phổ tương tự. Tiếng nứt gãy của băng có thể tạo ra âm thanh cực lớn và truyền đi rất xa trong môi trường nước, nhưng cộng đồng mạng và những người yêu sinh vật học lại không tin như vậy. Nguồn gốc của bloop đã từng gây ra nhiều suy đoán, từ các sinh vật biển khổng lồ chưa được biết đến cho đến các hoạt động quân sự bí mật. Hay với họ, The Bloop là quái vật Cthulhu trong truyền thuyết. Đó là một con quái vật khổng lồ đầy xúc tu phát ra tiếng kêu bí ẩn. Sở dĩ có liên tưởng như vậy bởi khu vực thu được The Bloop rất gần với vị trí được mô tả về R'lyeh, thành phố bị chìm dưới đáy đại dương và cũng là nơi giam giữ quái vật Cthulhu, một sinh vật cổ đại ngủ quên hàng triệu năm, thỉnh thoảng tỉnh dậy, thở một hơi và cả đại dương rung chuyển. Kích thước giả định dài tới 150 m, thân thể của nó có thể trơn bóng như da cá voi, nhưng xen kẽ là những mảng sần sùi tối màu giống như lớp đá bị ăn mòn. Thức mạnh, The Bloop không săn mồi bằng răng hay móng vuốt mà bằng âm thanh. Âm thanh của The Bloop mạnh hơn cá voi xanh 5 đến 6 lần. Nó tạo sóng âm dưới nước có thể khiến cá voi lạc hướng hoặc vỡ màng nhĩ sinh vật biển xung quanh mỗi khi nó phát ra tiếng giống, tần số thấp đến mức làm rung cả đáy biển. Áp lực đó có thể khiến màng nhĩ của sinh vật trong bán kính hàng km nổ tung, và nếu nó phát ra gần bề mặt nước, con người sẽ tử vong vì chấn động âm ngay lập tức và khiến tàu ngầm kim loại rung lên như sắp nứt, vỡ. Khu vực được cho là sinh sống gần Nam Cực, nơi đáy biển có các hẻm sâu hơn 40 m. Giờ thì bình luận cho mình biết sinh vật nào trong 10 cái tên vừa rồi khiến bạn ám ảnh nhất. Nhớ like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những cuộc điều tra tiếp theo còn thú vị hơn nữa nhé.